Ta lên núi hái thuốc rồi về nhà, ta phát hiện tỷ tỷ hoàng hậu vốn nên ở trong cung đã bị chặt đứt tứ chi, rồi bị treo ngược trước cửa nhà trong sân, xác người nằm ngổn ngang khắp nơi. Chỉ còn mẫu thân mình đầy máu, nằm giữa biển thây máu, thoi thóp chút hơi tàn. Ta hỏi mẫu thân rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, mẫu thân nói với ta, Liễu Quý phi mới vào cung muốn xem tỷ tỷ nhảy múa trên than lửa. Tỷ tỷ không chịu, hoàng thượng nổi giận, liền giết tỷ ấy. Vì sợ để lại hậu họa. Hắn không chỉ bức chết cả nhà Tô gia ta, mà ngay cả những người từng giúp hắn lên ngôi, cùng 10 vạn quân Tô gia cũng bị giết sạch. Lạc Dương, con mau chạy đi, nhân lúc hoàng thượng chưa phát hiện, chạy càng xa càng tốt. Đổi tên đổi họ mà sống tiếp. Ta lắc đầu, ta phải báo thù. Mặt mẫu thân đầy tuyệt vọng. Nay hoàng thượng có trăm vạn đại quân, ngay cả cha con còn không đấu lại hắn. Một mình con báo thù thế nào? Ai nói ta chỉ có một mình? Ta khẽ huýt sáo một tiếng. Trong chớp mắt, vô số rết, rắn độc, bọ cạp từ bốn phương bò về phía ta, nhìn rết rắn đầy đất kéo tới, rồi phủ phục dưới chân ta, như nâu bộc, ngoan ngoãn bất động. Đôi mắt yếu ớt của mẫu thân bỗng mở to. Cả người bà run lên. Ngay sau đó, bà nhìn ta rồi hiểu ra, mỉm cười, như đã hiểu tất cả. Năm xưa nhặt được con ở Miêu Cương, mẹ đã biết con không tầm thường. Quả nhiên là vậy. Dứt lời, mẫu thân tắt thở. Nhưng nụ cười vẫn còn vương nơi khóe môi. Ta biết, bà đã yên lòng. Ta nhẹ nhàng vuốt lại tóc rối trước trán bà, giống như lần đầu bà gặp ta, bà dùng đôi tay trắng sạch ấy lau bùn đất trên mặt ta. Này nhóc, con có muốn theo ta không? Khi ấy, nụ cười trên mặt mẫu thân cũng giống bây giờ, dịu dàng và đẹp đẽ. Không hiểu vì sao, ta đã gật đầu. Ta theo mẫu thân rời khỏi Miêu Cương, đến Tô gia. Tô gia là nhà võ tướng danh môn, uy danh hiển hách, gia quy nghiêm ngặt. Mẫu thân đi xa một chuyến, đột nhiên dẫn một đứa bé như ta về, liền bị ít lời dị nghị. Chẳng lẽ bà ấy sớm đã có con riêng, giờ mới nỡ đưa về? Tô tướng quân đức cao vọng trọng, lại rất coi trọng danh tiết và thanh danh. Lần này Tô phu nhân là đụng phải tấm sắt rồi. Một đứa trẻ hoang không biết từ đâu tới, cũng xứng bước vào cửa Tô gia sao? Tô tướng quân chắc chắn không đồng ý đâu. Đúng vậy, Tô tướng quân nắm 10 vạn quân Tô gia, uy chấn biên quan. Cả đời ông ấy coi trọng nhất là danh dự Tô gia. Hôm ấy, ông đứng trong chính đường, nhìn mẫu thân dắt ta bước vào, khẽ nhíu mày. Ánh mắt dừng trên người ta rất lâu. Nay khi người trong Tô phủ đều tưởng ông sẽ đuổi ta ra khỏi nhà, thì ông lại đầy xót xa. Đào mắt nói, một đứa bé ngoan thế này, sao lại gầy đến vậy? Hôm ấy, Tô tướng quân chinh chiến cả đời lần đầu tự xuống bếp, làm cho ta một bàn món trẻ con thích. Thấy ta ăn ngấu nghiến, vị tướng quân luôn trọng lễ nghi ấy cười rạng rỡ, từ nay về sau, con chính là con gái của Tô Chiến Thiên ta. Ai dám bắt nạt con, ta liều mạng với kẻ đó, cứ thế, ta thành con gái Tô gia. Ăn mặc, chi dùng đều giống hệt vị tỷ tỷ do chính thất sinh ra, về chuyện này, tỷ tỷ chưa từng oán trách. Ngược lại, tỷ ấy luôn che chở ta, mỗi khi con cháu quý tộc khác cười ta là đứa trẻ hoang. Tỷ tỷ luôn là người đầu tiên chắn trước mặt ta, dõng dạc nói, Lạc Dương không phải trẻ hoang. Muội ấy là muội muội của ta, tỷ tỷ chỉ lớn hơn ta 3 tháng, vì ta mà không ít lần xô xát với người khác. Dù bị phụ thân trách làm mất thể diện Tô gia, tỷ ấy vẫn cứng cổ không nhận sai. Thể diện sao quan trọng bằng muội muội? Phụ thân nghe vậy cười, đứa ngốc. Bảo vệ muội muội là việc của cha mẹ. Đâu cần con đánh nhau đến bầm dập thế kia. Phụ thân nói được làm được. Những kẻ từng cười nhạo ta, ngày hôm sau đều biến mất khỏi kinh thành. Khi ấy, tỷ tỷ kêu hãnh khoác tay ta, mắt sáng lấp lánh, Lạc Dương, phụ thân của chúng ta lợi hại lắm. Người bảo vệ quốc gia, che chở bá tánh, chưa từng thất bại. Đúng vậy, phụ thân đánh trận cả đời. Ông chưa từng để địch áp sát, chưa từng để đại lương mất một tấc đất, chưa từng để bá tánh phải hoảng sợ. Ông là hộ quốc đại tướng quân được dân kính yêu, là đại anh hùng ai ai cũng ca tụng. Ông bảo vệ được tất cả mọi người, nhưng lại không bảo vệ được chính mình. Ông không chết nơi xa trường đao kiếm, mà chết ngay trong nhà mình. 99 nhát đao, nhát nào cũng thấy xương. Đôi tay từng giữ nước cứu dân ấy, lúc này vẫn còn nắm chặt thanh đao, nhưng đã bị chém nát, vứt trong góc như rác rưởi. Ta nhặt tay phụ thân lên, ép lại vào cánh tay ông, rồi dùng tay áo cẩn thận lau sạch máu trên mặt ông. Mắt ông vẫn chưa khép. Ông nhìn chằm chằm về phía cửa, nơi treo thân thể tàn tạ của tỷ tỷ. Tỷ tỷ là hoàng hậu đại lương, là nữ nhi phụ thân nâng như báu vật, là người tỷ tỷ từ nhỏ sợ đau nhất của ta. Hồi bé chỉ chề một chút ra, tỷ ấy cũng khóc rất lâu. Vậy mà bây giờ, tỷ ấy bị người ta chặt đứt tứ chi, tỷ ấy phải đau đến mức nào? Cha mẹ nhìn thấy cảnh này, lòng phải đau đớn biết bao. Ta bước ra cửa, cẩn thận gỡ thi thể tỷ tỷ xuống, rồi tìm một chiếc xe đẩy, đặt thi thể cha, mẹ và tỷ tỷ lên đó. Ta xua đám độc trùng đầy đất đi, để ba người chậm rãi qua phố dài kinh thành. Ba tánh hai bên đường nhìn thấy ta, đều vội tránh sang hai bên, vừa lau nước mắt vừa thở dài, tạo nghiệt quá, Tô gia cả nhà trung liệt, vậy mà lại rơi vào kết cục này. Ai bảo Liễu quý phi được sủng ái hơn chứ?
Tô hoàng hậu cả đời hiền lương, làm sao là đối thủ của ả được. Hoàng thượng giết sạch 10 vạn quân Tô gia, rõ là muốn nhổ cỏ tận gốc. Nhị tiểu thư khó khăn lắm mới thoát một kiếp, vậy mà còn dám công khai lộ mặt. Đây chẳng phải tìm chết sao? Tô gia đối xử với nàng không tệ, ngay cả nhà bị diệt, có lẽ nhị tiểu thư cũng không muốn sống nhục nữa. Tất cả mọi người đều nhìn ta, liên tục lắc đầu, như đang nhìn một người sắp chết. Đúng lúc ấy, một đứa bé 5 tuổi cầm một bó hoa bước tới, "Tỷ tỷ, hôm nay là sinh nhật của Tô tướng quân." Bó hoa này tặng Tô tướng quân. Bước chân ta khựng lại, nước mắt kìm nén thật lâu cuối cùng vẫn rơi xuống. Đúng vậy, hôm nay là sinh nhật của cha ta. Ta đã ra khỏi nhà từ rất sớm, muốn tìm một vị thuốc cho ông. Ông chinh chiến lâu năm, trên người để lại rất nhiều bệnh cũ. Cứ đến lúc giao mùa là toàn thân đau nhức, thức trắng cả đêm. Ta đã tính, đợi tìm được vị thuốc ấy, chữa khỏi bệnh trên người phụ thân, ta sẽ để ông từ quan, an hưởng tuổi già. Phụ thân đã đồng ý, mẫu thân cũng mừng lắm. Tỷ tỷ con đã mong cha con được nghỉ ngơi từ lâu. Hôm nay tỷ con cũng sẽ về chúc thọ cha. Đợi nó đến, nghe tin tốt này chắc chắn sẽ rất vui. Nhưng họ không đợi được tỷ tỷ về chúc thọ, chỉ đợi được thi thể tỷ ấy và ngọn lửa diệt môn. Vị thuốc ta leo vách núi tìm về cũng vô dụng. Ta nhận bó hoa trong tay đứa trẻ, khẽ nói cảm ơn, sau đó ta đưa thi thể cha mẹ và tỷ tỷ ra ngoại ô. Ta chôn ba người cạnh nhau, rồi quỳ xuống dập đầu 3 cái, "Cha, mẹ, tỷ tỷ, đợi con." Ta sẽ đi mang đầu tên cầu hoàng đế về để chôn cùng mọi người. Ta đặt vị thuốc hái bên vách núi trước mộ phụ thân. Sau đó xoay người đi về phía hoàng cung. Tên thị vệ đội trưởng giữ cửa nhìn thấy ta, đầu tiên sững ra, rồi khinh thường cười, "Ôi, đây chẳng phải con Hoàng Tô gia nhặt về sao? Ngươi vậy mà vẫn chưa chết à?" Tên thị vệ đội trưởng này ta biết. Trước kia phụ thân đưa ta vào cung thăm tỷ tỷ, hắn luôn cúi đầu khom lưng với ta, mở miệng là nhị tiểu thư tôn quý. Ta liếc hắn một cái, không nói gì. Tên thị vệ đội trưởng thẹn quá hóa giận, một đứa con hoang cũng dám coi thường ta. Vậy đừng trách ta lấy đầu ngươi đi xin thưởng hoàng thượng. Dứt lời, hắn rút đao chém về phía ta. Ta vẫn không nhúc nhích, nhưng một con rắn độc từ góc tối lao ra, cắn mạnh vào cánh tay cầm đao của hắn. Thị vệ hét thảm, lập tức thất khiếu chảy máu, ngã xuống chết ngay. Cùng lúc đó, rết dày đặc, rắn độc, bọ cạp từ bốn phía kéo tới, sau lưng ta hội tụ thành một dòng sông đen dài vô tận. Nhìn thấy cảnh này, những thị vệ khác đều sợ đến ngây người. Chúng lăn lê bò càng chạy vào cung, gào lên, yêu quái, không còn ai dám cản ta. Ta thuận lợi đi thẳng đến Kim Loan Điện. Trên Kim Loan Điện, hoàng thượng ngồi cao trên lon ỷ, bên cạnh hắn dựa vào một nữ nhân yêu diễm. Đó chính là Liễu Quý phi, kẻ đã ép tỷ tỷ ta nhảy múa trên than lửa. Trước điện, văn võ bá quan đứng hai bên. 3000 ngự lâm quân rút đao đứng hàng đầu, ánh mắt sắc lạnh nhìn ta. Thấy ta, mắt hoàng thượng nheo lại, "Tô Lạc Sương, trẫm còn tưởng ngươi đã chạy rồi. Trẫm đang định ban lệnh truy nã ngươi đây." Nói rồi, hắn nhìn ra sau lưng ta, đáy mắt đầy khinh miệt, "Sao? Mang mấy thứ lặt vặt này tới, là định biểu diễn cầu xin trẫm tha mạng à?" Hoàng thượng từ trên cao nhìn xuống ta, dáng vẻ lạnh lùng uy nghi ấy đã khác hẳn thiếu niên năm xưa từng quỳ trước cửa nhà ta. Năm đó, hắn vẫn chỉ là cửu hoàng tử bị ghẻ lạnh nhất trong cung. Mẹ ruột mất sớm, hắn chịu đủ ức hiếp trong cung, ngay cả một bữa cơm nóng cũng là xa xỉ. Tỷ tỷ ta lương thiện, thấy hắn đáng thương, nên thường mượn dịp vào cung để giúp hắn, mang y phục và thức ăn cho hắn. Có lần hắn bị các hoàng tử khác đánh gãy chân. Tỷ tỷ đã quỳ trước cửa thư phòng của phụ thân suốt một ngày một đêm, mới cầu được phụ thân mời danh y giỏi nhất ngày đêm chăm sóc, giữ lại cái chân ấy cho hắn. Hai người qua lại nhiều lần, dần nảy sinh tình ý, tự định chung thân. Sau này tiên đế bệnh nặng, các hoàng tử tranh ngôi, giết nhau máu chảy thành sông. Hắn biết rõ phụ thân nắm trong tay 10 vạn quân Tô gia, bèn quỳ trước cửa Tô phủ cầu phụ thân xuất binh giúp đỡ. Phụ thân nhìn hắn, vẻ mặt nghiêm trọng chưa từng có. "Cho ta một lý do để giúp ngươi." Hắn chỉ trời thề, "Ta bảo đảm, đời này tuyệt không phụ A Yên. Một khi đăng cơ, ta sẽ lập nàng làm hậu, bảo vệ Tô gia cả đời." Phụ thân tin hắn, ông dẫn quân Tô gia dốc toàn lực xuất chinh, giúp hắn bình định phản loạn, giết các hoàng tử khác, bạt được ngôi vị cho hắn. Hắn cũng nói được làm được, vừa đăng cơ liền lập tỷ tỷ ta làm hậu. Nhưng giờ mới sang năm thứ 2, hắn đã vì một Liễu Quý phi không biết từ đâu tới mà chặt đứt tứ chi tỷ tỷ, đồ sát cả Tô gia. Lúc này, Liễu Quý phi đang nép trong lòng hoàng thượng, chu môi nũng nịu, "Hoàng thượng, chẳng phải người nói đã giết sạch người Tô gia rồi sao? Sao vẫn còn sót một kẻ, có phải người không yêu thiếp nữa, cố ý lừa thiếp không?" Hoàng thượng ôm lấy eo ả, cưng chiều dỗ dành, "Ái phi, nàng đang nói gì vậy? Vì nàng, ngay cả hoàng hậu từng cùng trẫm giành thiên hạ, trẫm cũng giết rồi, sao trẫm có thể không yêu nàng? Còn kẻ sống sót của Tô gia này, trẫm bảo đảm nó sống không qua hôm nay." Nghe vậy, Liễu Quý phi hài lòng cười. Ta cũng cười, họ cười ta mềm yếu dễ bắt nạt, còn ta cười họ không biết tự lượng sức. Ta đứng giữa Kim Loan Điện, nhìn thẳng vào hoàng thượng, chậm rãi mở miệng, "Hoàng thượng, Tô gia ta có chỗ nào có lỗi với người? Sao người phải đuổi tận giết tuyệt như vậy?" Nghe vậy, hoàng thượng cười khẩy, đứng dậy khỏi lon ỷ. Hắn cúi đầu đứng đó, khinh miệt nhìn ta, "Tô Lạc Sương,
câu hỏi này, trước khi chết cha ngươi cũng từng hỏi trẫm. Trẫm nói với ông ta, Tô gia các ngươi không có tội, nhưng trẫm chính là không dung nổi các ngươi. 10 vạn đại quân của phụ thân ngươi những năm qua giúp trẫm giết quá nhiều người, biết quá nhiều bí mật. Mỗi lần trẫm nhìn thấy họ, trẫm lại nhớ mình đã dẫm lên bao nhiêu xương máu để leo lên ngôi này. Trẫm ngủ không yên. Cho nên họ phải chết. Ta hiểu rồi, thỏ chết thì chó săn bị nấu, chim hết thì cung tốt bị cất, đế vương xưa nay đều như vậy. Nhưng ta vẫn muốn hỏi một câu, còn tỷ tỷ ta thì sao? Tỷ ấy thật lòng yêu người, dốc hết sức giúp người, cứu người, chưa từng có lỗi với người. Khi ra tay giết tỷ ấy, ngươi có từng nghĩ đến chân tình tỷ ấy dành cho người không? Hoàng thượng hừ nhẹ, chân tình. Nay thiên hạ này đều là của trẫm. Trẫm cần thứ chân tình ấy để làm gì? Trẫm thừa nhận tỷ tỷ ngươi từng cứu trẫm, cũng từng giúp trẫm. Nhưng mỗi lần thấy nàng, trẫm lại nhớ đến dáng vẻ năm xưa mình quỳ trước cửa Tô gia các người. Trẫm là thiên tử, chí tôn cửu ngũ. Sao có thể mãi sống trong ký ức nhục nhã đó? Chỉ khi nàng chết, trẫm mới có thể vĩnh viễn quên quá khứ ấy. Ta siết chặt nắm tay, vì không muốn sống trong hồi ức quá khứ, nên hắn giết hết những người từng chứng kiến quá khứ ấy. Thật nực cười, thật đáng chết. Ta hít sâu một hơi, đã vậy, hôm nay ta sẽ thay cha mẹ và tỷ tỷ đòi lại công đạo. Dứt lời, Liễu Quý phi bật cười, cười đến run cả người. Đúng là con nha đầu hoang không biết trời cao đất dày, chỉ bằng ngươi mà cũng đòi hoàng thượng trả công đạo. Văn võ bá quan cũng nhao nhao phụ họa, đúng vậy. 10 vạn quân Tô gia của ngươi đã chết sạch rồi. Ngươi chỉ là một nữ nhân, có thể làm nên sóng gió gì? Đúng là tên hề tự tìm đường chết. Cũng không biết Tô hoàng hậu dưới suối vàng có linh, thấy muội muội mình bảo vệ bao năm ngu xuẩn đến vậy, có tức đến sống lại không? Nhìn đám người này, ta không khỏi bật cười. Hoàng thượng nheo mắt, ngươi cười gì? Ta nhìn hắn, nói từng chữ một, ta cười các ngươi chết đến nơi mà còn không biết. Nghe vậy, hoàng thượng cau mày. Giọng hắn hoàn toàn lạnh xuống. Tô Lạc Dương, ngươi thật sự nghĩ dẫn mấy con độc vật tới là có thể lật trời sao? Đừng quên, trẫm là chí tôn cửu ngũ, có 3.000 ngự lâm quân, trăm vạn hùng binh. Chỉ chút đồ nhỏ này của ngươi, trẫm cho một mồi lửa là đốt sạch. Người đâu, mang đuốc tới, thiêu chết đám độc vật này. Dứt lời, 3.000 ngự lâm quân đồng loạt châm đuốc. Nào ngờ đám độc vật sau lưng ta như cảm nhận được điều gì, sát khí ngút trời. Ánh lửa bùng lên dữ dội, nhưng ta chẳng hề sợ hãi, ai nói chỉ có từng này. Dứt lời, ta giơ tay lên, khẽ búng tay một cái. Trong nháy mắt, trời quang vạn dặm bỗng tối sầm. Mây đen từ bốn phương kéo tới, che kín cả bầu trời. Cùng lúc đó, hoàng cung vốn vừa yên tĩnh đột nhiên rung chuyển dữ dội, như núi lở đất rung, trời lon đất nứt. Mọi người kinh hãi, ngẩng đầu nhìn ra ngoài điện, ai nấy đều biến sắc. Kỳ hai là gì? Có vị đại thần tinh mắt chỉ ra ngoài điện, thất thanh kêu lên không dám tin. Nhưng không ai trả lời ông ta, vì tất cả đều sợ đến ngây người. Chỉ thấy bên ngoài cung điện, vô số bóng đen bay lên. Từ chân trời bay tới ngỗng trời, chim ưng, quạ đen, rơi dày đặc, che trời phủ đất, như một tấm vải đen khổng lồ phủ kín cả bầu trời. Chúng đậu trên nóc kim loan điện, đậu trên bậc đá ngoài quảng trường, đậu trên từng cây cổ rồng, đen kịt một mảng, che khuất tia sáng cuối cùng. Cùng lúc đó, chấn động dưới đất càng lúc càng gần. Rầm, rầm, từng tiếng vang lớn càng lúc càng gần, càng lúc càng dữ dội. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, cổng kim loan điện bị húc tung. Ngay sau đó, một con hổ dữ lao vào đầu tiên, theo sau nó còn có sư tử, gấu đen, sói hoang, báo săn, bò rừng. Chúng thân hình khổng lồ, u mạnh hung tợn, ánh mắt nhìn mọi người ở đây như nhìn con mồi đã thèm khát từ lâu. Cảnh tượng quỷ dị này khiến cả kim loan điện rơi vào tĩnh lặng chết chóc. Văn võ bá quan sợ đến lùi liên tiếp, có người va đổ cả giá lên phía sau, có người hai chân mềm nhũn, có người môi run bần bật, mặt mày tái mét, sợ đến tè ra tại chỗ. Chuyện này, sao có thể như vậy? Tất cả mọi người đều choáng váng, nhưng điều khiến họ không ngờ hơn là, sau khi tất cả chim thú ùa vào cung, chúng lại trật tự khác thường, xếp thành đội ngũ đứng sau lưng ta, như binh sĩ đang chờ ta ra lệnh. 3.000 ngự lâm quân cầm đuốc, nhìn cảnh này mà không dám tiến lên nửa bước. Trước làn sóng mãnh thú che trời lấp đất này, đuốc của họ nhỏ bé đến buồn cười, thậm chí căn bản không thể làm đám mãnh thú bị thương. Hoàng thượng, chuyện này rốt cuộc là sao? Liễu Quý phi túm chặt tay áo hoàng thượng, giọng nói cũng run rẩy. Hoàng thượng không trả lời chỉ nhìn chằm chằm vào ta. Trong mắt hắn không còn vẻ khinh miệt ban nãy. Ta được muôn chim chăm thú vây quanh, mặt không cảm xúc nhìn thẳng hoàng thượng. Vừa rồi ngươi nói mấy thứ ta mang tới, ngươi cho một mồi lửa là đốt sạch được sao? Đối mặt với lời chất vấn của ta, cổ họng hoàng thượng khẽ động, sắc mặt trở nên cực kỳ khó coi. Nhưng rốt cuộc hắn vẫn là đế vương nắm thiên hạ. Sau khoảnh khắc chấn kinh, hắn nhanh chóng ổn định tinh thần. Hắn đột ngột rút kiếm bên hông thị vệ.
chĩa thẳng vào ta, nghiến răng, Tô Lạc Sương, ngươi tưởng dẫn vài con súc sinh đến là dọa được chấm sao? Chấm là vua một nước, nắm trong tay trăm vạn hùng binh, đang đóng ngoài thành. Chỉ cần chấm ra lệnh, họ sẽ lập tức vào cùng, dù đám chim thú của ngươi có nhiều hơn nữa, đấu lại trăm vạn đại quân của chấm sao? Dứt lời, hoàng thượng nhìn về phía thống lĩnh Ngự Lâm quân. Thống lĩnh lập tức hiểu ý, vội vã chạy ra ngoài điện, muốn truyền lệnh điều binh. Nhưng hắn vừa chạy được 3 bước, một con sư tử sau lưng ta lập tức bước lên, cắn đứt cổ hắn trong một nhát, tiếng xương vỡ rõ ràng truyền vào tai từng người. Trong điện lập tức vang lên từng tràng la hét, có người sợ đến ngất ngay tại chỗ. Tay cầm kiếm của hoàng thượng khẽ run lên. Nhưng hắn vẫn không chịu lùi, hắn nhìn ta, ăn từng chữ. Tô Lạc Sương, trẫm thừa nhận ngươi quả thật có chút bản lĩnh, lại có thể khiến nhiều chim bay thú chạy như vậy nghe theo mệnh lệnh. Nhưng nếu ngươi tưởng như vậy là báo thù được, thì ngươi sai hoàn toàn rồi. Trẫm đăng cơ 2 năm, nắm giữ thiên hạ, bên cạnh cũng có vô số kỳ nhân. Sao lại sợ một con nha đầu không biết trời cao đất dày như ngươi? Hắn vừa dứt lời, một giọng giàn nua đột nhiên vọng vào từ ngoài điện. Hoàng thượng nói không sai, lão phu cũng muốn xem thử, yêu nghiệt phương nào mà dám làm loạn trong hoàng cung. Mọi người nhìn theo tiếng nói, chỉ thấy một lão giả râu tóc bạc trắng không biết đã xuất hiện ngoài Kim Loan điện từ lúc nào. Ông ta mặc đạo bào màu đen, tay cầm phất trần, trông như bậc tiên phong đạo cốt. Nhìn thấy người này, hoàng thượng lập tức lộ vẻ mừng rỡ. Quốc sư, cuối cùng ngài cũng xuất quan rồi. Quốc sư, ta hơi nheo mắt. Ta đã nghe nói sau khi hoàng thượng đăng cơ, hắn mời một cao nhân đắc đạo từ núi sâu phong làm quốc sư. Ông ta quanh năm bế quan tu luyện, không hỏi chuyện đời, không ngờ hôm nay lại xuất hiện. Quốc sư quét mắt nhìn chim thú đầy đất, khẽ cau mày, rồi ông ta nhìn ta, tuổi còn nhỏ mà có thể điều khiển trăm thú, cũng có vài phần bản lĩnh. Nhưng ngươi có biết bản lĩnh này của ngươi từ đâu mà có không? Ta nhìn ông ta, không nói. Quốc sư khẽ cười, bước đến trước mặt ta. Trước ánh mắt chằm chằm của trăm thú sau lưng ta, ông ta không hề sợ hãi, ngược lại còn nghiêm túc đánh giá ta, rồi bật cười, thật không ngờ, con bé Miêu Cương năm xưa vậy mà còn sống. Tim ta bỗng giật mạnh, ông biết ta. Ông ta vuốt tròm râu bạc, chậm rãi gật đầu, ta không chỉ biết ngươi, ta còn biết cha mẹ ruột của ngươi. Ta nhíu mày, dựa vào đâu ta phải tin ông? Dù ta không biết quốc sư này là ai, nhưng ta biết ông ta là người của hoàng thượng. Đã vậy, ông ta cũng là kẻ thù của ta, lời ông ta nói, ta tuyệt đối không thể tin ngay. Nhưng trước sự nghi ngờ của ta, quốc sư không nổi giận, mà kinh ngạc nhìn ta một cái. Xem ra ngươi chẳng biết gì cả. Cha mẹ nuôi của ngươi giấu cũng kín thật. Ta nhìn chằm chằm ông ta, ông nói vậy là ý gì? Sắc mặt quốc sư trầm xuống, giọng âm u lạ thường, thôi được, hôm nay đã gặp rồi, lão phu sẽ nói cho ngươi biết sự thật. Dứt lời, quốc sư nhìn ta bằng ánh mắt sáng rực, hỏi, ngươi có biết hôm nay của 18 năm trước, vì sao cả tộc Miêu Cương máu chảy thành sông, xác chất đầy đồng không? Nghe câu này, hơi thở ta lập tức khựng lại. Hôm nay của 18 năm trước, chính là ngày Tô phu nhân nhặt được ta. Khi đó ta 4 tuổi, lờ mờ nhớ được mình bị mẹ giấu trong một chiếc chung lớn đầy trứng trùng. Bên ngoài chung, tiếng chém giết và tiếng kêu thảm vang lên từng đợt. Ta muốn ra ngoài, nhưng không cử động được, vì mẹ đã hạ cổ lên ta. Khi ấy, bà căng thẳng dặn ta, bên ngoài nguy hiểm. Con tuyệt đối đừng chạy lung tung. Ta chờ trong chiếc chung lạnh lẽo mãi, chờ mãi, đến khi cuối cùng cử động được, ta mới chậm rãi đứng dậy bước ra khỏi chung. Nhưng vừa bước ra nhìn, ta mới phát hiện bộ lạc vốn yên bình chớp mắt đã biến thành biển máu thây người. Mùi máu nồng nặc xộc vào mũi ta. Theo bản năng, ta hoảng sợ, ta sợ cha mẹ mình cũng nằm trong đó. Thế là ta đứng giữa biển xác gọi họ. Nhưng ta gọi rất lâu, vẫn không ai đáp. Thế là ta bắt đầu tìm trong đống thi thể, lật từng người một. Thi thể nào ta cũng nhìn thật kỹ. Ta thấy bạn chơi của mình, thấy các chú các bác, thấy tất cả những người quen thuộc, nhưng riêng cha mẹ ta thì không thấy. Ta không biết đó là chuyện tốt hay xấu. Ta chỉ biết mình vừa lạnh vừa đói, vừa sợ vừa hoang mang, chỉ có thể co ro trong góc lặng lẽ chờ. Mẹ ta từng nói, bà sẽ không bỏ rơi ta. Ta không biết mình đã chờ bao lâu, trời tối rồi lại sáng, sáng rồi lại tối, ta không đếm nổi đã qua bao ngày đêm. Ta chỉ biết các chú bác, các thím, các dì, thân thể họ càng lúc càng lạnh, càng lúc càng cứng. Ta rất đói, thức ăn trong bộ lạc đều bị máu thấm ướt. Ta không thể ăn, chỉ có thể vào núi tìm quả dại, nhưng ta không dám đi xa, ta sợ cha mẹ quay về sẽ không tìm thấy ta, vì vậy ta hái quả dại ở ven bộ lạc, vừa hái vừa quay đầu nhìn. Mỗi lần quay đầu, ta đều mong thấy cha mẹ đứng ở cổng bộ lạc, vẫy tay gọi ta. Nhưng mỗi lần quay đầu, ta chỉ thấy những thi thể bất động. Hôm đó, ta lại hái quả dại trở về, ngồi ở cổng bộ lạc, cắn từng miếng. Quả rất chua, chua đến tê cả răng, nhưng ta buộc phải ăn. Vì mẹ từng nói, không ăn sẽ chết. Ta không muốn chết, ta còn phải chờ cha mẹ trở về. Đúng lúc ấy, ta nghe thấy tiếng bước chân. Ta lập tức ngẩng đầu, trong lòng mừng rỡ. Là cha mẹ sao? Là họ trở về rồi sao? Nhưng khoảnh khắc ngẩng đầu lên, ta giữ lại.
người tới không phải cha mẹ, mà là một nữ nhân ta chưa từng gặp. Bà mặc áo trắng, tóc búi sau đầu, gương mặt lộ vẻ mệt mỏi và tiêu tụy. Áo bà dính đầy bùn đất, gấu váy bị gai xé rách vài đường, như đã đi một quãng đường rất xa. Bà nhìn thấy ta, cũng sững lại. Chúng ta cứ nhìn nhau như vậy, không ai nói gì. Qua rất lâu, bà mới chậm rãi ngồi xổm xuống ngang tầm mắt ta. Này nhóc, sao con lại ở đây một mình? Giọng bà rất nhẹ, rất dịu, như sợ làm ta hoảng. Ta không trả lời, ta không biết bà là ai, cũng không biết bà có phải người xấu không. Mẹ từng nói, đừng tùy tiện nói chuyện với người lạ chưa rõ tốt xấu. Ta cảnh giác nắm chặt quả dại trong tay, lùi về sau một bước. Bà thấy động tác của ta thì hơi sững ra, rồi gượng cười, đừng sợ. Ta không phải người xấu, ta chỉ đi ngang qua đây, thấy có người nên đến xem thôi. Cha mẹ con đâu? Nghe hai chữ cha mẹ, mũi ta cay xè, nhưng ta nhịn lại. Ta chỉ về phía bộ lạc sau lưng. Bà nhìn theo hướng ta chỉ, rồi cả người bà cứng đờ. Bà nhìn thấy những thi thể ấy, nhìn thấy máu đầy đất, nhìn thấy những ngôi nhà bị phá hủy. Môi bà run lên, rất lâu sau mới quay lại nhìn ta. Con vẫn luôn ở đây một mình sao? Ta gật đầu. Bà nhìn ta, mắt lập tức đỏ lên. Này nhóc, con tên là gì? Không biết vì sao, thấy bà đỏ mắt, lòng ta có chút dao động. Hơn nữa, dù là lần đầu gặp bà, nhưng ta luôn cảm thấy trên người bà có một cảm giác thân quen kỳ lạ. Vì thế lần đầu tiên ta mở miệng, nói tên mình cho bà biết. Lạc Dương, Lạc Dương. Bà nhẹ nhàng đọc lại một lần, rồi hỏi, cha mẹ con đâu? Ta lắc đầu, con không biết. Con đã lật tìm tất cả mọi người, nhưng không thấy cha mẹ. Thân thể bà khẽ run lên. Qua rất lâu, bà mới đưa tay nhẹ nhàng lau bùn trên mặt ta. Dùng nụ cười dịu dàng giống mẹ nhìn ta, khẽ hỏi, này nhóc, con có bằng lòng theo ta không? Nhớ lại cảnh tượng khi ấy, đến giờ lòng ta vẫn còn ấm. Nếu không có Tô phu nhân, có lẽ ta đã sớm chết đói trong bộ lạc. Vì vậy họ không chỉ có ơn nuôi dưỡng ta, mà còn là ân nhân cứu mạng của ta. Nay họ chết rồi, ta nhất định phải báo thù. Ta nhìn quốc sư, cảnh giác hỏi, rốt cuộc ông muốn nói gì? Quốc sư chậm rãi mở miệng, nhiều năm trước, Miêu Cương xuất hiện một nhân vật kinh tài tuyệt diễm, tên là Lạc Vân Tiêu. Ông ấy là kỳ tài trăm năm khó gặp của Miêu Cương, không chỉ có thể điều khiển trăm thú, mà còn có thể thông linh với vạn vật. 20 năm trước, ông ấy cưới nữ nhân đẹp nhất Miêu Cương làm vợ, sinh được một nữ nhi, đặt tên là Lạc Dương. Nữ nhi đó chính là ngươi. Cả người ta run mạnh, ông ta nói không sai, cha ta quả thật tên là Lạc Vân Tiêu. Hồi nhỏ, mẹ luôn gọi ông là Vân Tiêu, nên ta còn nhớ. Quốc sư nói tiếp, Lạc Vân Tiêu thiên phú khác thường, nhưng tính tình đạm bạc, chỉ muốn sống cuộc đời yên ổn của mình, chưa từng muốn đối đầu với bên ngoài. Nhưng ông ấy không biết, kẻ thường vô tội, chỉ vì mang ngọc mà thành tội. Một thân bản lĩnh điều khiển trăm thú của ông ấy đã khiến vô số người thèm muốn. Trong đó kẻ đố kỵ sâu nhất chính là vị tướng trấn giữ biên quan Đại Lương khi ấy, Tô Chiến Thiên. Ta trừng lớn mắt, hơi thở khựng lại, ông nói dối. Cha nuôi ta luôn quý trọng nhân tài, không phải kẻ ghen ghét người khác. Quốc sư khi mỉm cười, ngươi nói không sai. Tô Chiến Thiên đúng là quý tài, cũng không hay ghen ghét. Nhưng ngươi nên biết, cả đời ông ta để tâm nhất chính là thanh danh hộ quốc đại tướng quân và địa vị của mình. Ta nhìn quốc sư, không nói gì. Điều này quả thật ta không thể phủ nhận. Cha nuôi chinh chiến cả đời, coi trọng nhất là danh tiếng Tô gia và địa vị của ông trong quân. Vì vậy, dù bị bệnh tật hành hạ đến khổ không tả xiết, ông vẫn không dám lui về phía sau. Nhưng như vậy có thể chứng minh ông là hung thủ diệt Miêu Cương của ta sao? Thấy ta im lặng, quốc sư nói tiếp, Tô Chiến Thiên vì muốn có bí pháp ngự thú của cha ngươi để củng cố địa vị hộ quốc đại tướng quân, đã từng bước ép sát, thậm chí phái người lẻn vào Miêu Cương uy hiếp dụ dỗ. Cha ngươi không chịu, ông ta liền thẹn quá hóa giận. Hôm nay của 18 năm trước, ông ta đích thân dẫn binh tàn sát cả tộc Miêu Cương. Đêm đó, Miêu Cương máu chảy thành sông, xác chết đầy đồng. Tất cả những chuyện này đều do cha nuôi của ngươi, Tô Chiến Thiên một tay gây ra. Ta nhìn chằm chằm quốc sư, nói từng chữ, ông có chứng cứ không? Quốc sư khẽ cười, chứng cứ? Trên người cha nuôi ngươi có phải có một miếng ngọc bội khắc rồng không? Tim ta giật mạnh. Cha nuôi quả thật có một miếng ngọc bội khắc rồng, toàn thân xanh biếc, chạm khắc tinh xảo. Ông chưa từng rời nó khỏi người, ta từng hỏi ông nó từ đâu mà có. Ông chỉ nói là cố nhân tặng, rồi không nói thêm nữa. Quốc sư nhìn biểu cảm của ta, nụ cười càng sâu, miếng ngọc đó chính là chứng cứ. Nó là vật tùy thân của cha ruột ngươi, Lạc Vân Tiêu. Năm xưa Lạc Vân Tiêu và Tô Chiến Thiên từng gặp một lần. Hai người tâm đầu ý hợp, cha ngươi liền tặng ngọc bội tùy thân cho ông ta, coi như tín vật giao tình. Nhưng Tô Chiến Thiên trở tay liền giao miếng ngọc đó cho tướng Tiên Phong phụ trách tiêu diệt Miêu Cương. Ngươi biết vì sao không? Ta nhìn ông ta, không nói. Ông ta lại tiếp tục, bởi trên miếng ngọc đó có bản đồ mật đạo Miêu Cương do cha ngươi tự tay khắc. Đó là chứng minh cha ngươi tin tưởng ông ta, cũng là chìa khóa để Tô Chiến Thiên tàn sát cả tộc người.
Nghe đến đây, thân thể ta lảo đảo, miếng ngọc ấy ta đã thấy vô số lần. Mỗi lần cha nuôi lau nó, ánh mắt đều vô cùng phức tạp. Ta tưởng đó là nỗi nhớ cố nhân của ông, hóa ra đó là minh chứng cho tội nghiệt của ông. Quốc sư nói tiếp, nếu người không tin, có thể đi xem mặt sau miếng ngọc đó, trên đó có khắc một đóa mây. Đó chính là đồ đằng vân tiêu của cha ngươi. Ta siết chặt nắm tay, không cần đi xem, ta cũng biết, mặt sau miếng ngọc ấy quả thật khắc một đóa mây. Ta đã xem vô số lần, ấn tượng rất sâu. Quốc sư nhìn sắc mặt dần tái nhợt của ta, từng bước ép sát, Tô Lạc Sương, ngươi tưởng Tô Chiến Thiên tốt với ngươi là vì thương ngươi sao? Ngươi sai rồi, ông ta vì áy náy. Ông ta nuôi ngươi là muốn chuộc tội. Ông ta tốt với ngươi là vì trột dạ. Mẹ nuôi ngươi đưa ngươi từ Miêu Cương về, cũng vì bà ta biết Tô Chiến Thiên đã làm gì, muốn bù đắp mà thôi. Nhưng bù đắp thì có ích gì? Cha mẹ ngươi chết rồi, tộc nhân ngươi chết rồi, cả Miêu Cương của ngươi cũng không còn. Họ tốt với ngươi hơn nữa, có đổi được mạng cha mẹ ngươi về không? Thân thể ta run lên dữ dội. Trong đầu không ngừng hiện lên gương mặt cha nuôi. Có dáng vẻ ông tự xuống bếp nấu cơm cho ta, có dáng vẻ ông đỏ mắt nói, một đứa trẻ ngoan thế này sao lại gầy đến vậy? Có dáng vẻ ông xoa đầu ta nói, từ nay ai dám bắt nạt con, ta sẽ liều mạng với kẻ đó. Còn cả lúc ta ra ngoài hái thuốc, ông vẫy tay nói đợi ta về nhà. Những điều đó đều là giả sao? Những yêu thương ấy, những che chở ấy, đều chỉ vì áy náy sao? Ta không biết nên tin ai. Quốc sư thấy mặt ta đầy đau khổ và giằng xé, liền bước lên một bước, nói tiếp, ngươi không tò mò sao? Tô phu nhân chỉ là một phụ nhân trốn khuê phòng, sao lại trùng hợp như vậy, đột nhiên xuất hiện ở Miêu Cương cách xa vạn dặm. Tim ta lại run mạnh. Câu hỏi này thật ra ta đã nghĩ rất nhiều lần. Theo bên cạnh mẹ nuôi nhiều năm, ta phát hiện bà quanh năm ở trong Tô phủ, rất ít khi ra ngoài. Còn đi xa thì suốt 18 năm bà chưa từng đi lần nào. Vì vậy ta cũng rất tò mò, vì sao 18 năm trước bà lại đột nhiên xuất hiện ở Miêu Cương cách xa vạn dặm, vừa khéo cứu được ta, rốt cuộc là trùng hợp hay cố ý mà đến. Quốc sư nhìn sắc mặt ta dần thay đổi, nụ cười càng sâu. Đó là vì Tô phu nhân cũng là người Miêu Cương. Bà ta là dì ruột của ngươi, là muội muội ruột của mẹ ngươi. Ta như bị sét đánh, cả người sững tại chỗ. Tô phu nhân là dì của ta. Quốc sư nói tiếp, năm đó bà ta cũng thích cha ruột ngươi, Lạc Vân Tiêu. Nhưng cha ngươi chọn mẹ ngươi. Bà ta chỉ có thể ôm hận rời khỏi bộ lạc Miêu Cương. Sau này, bà ta quen Tô Chiến Thiên, rồi gả cho ông ta. Nhưng trong lòng bà ta vẫn không buông được đoạn tình ấy. Yêu không được hóa thành hận, bà ta đem chuyện cha ngươi mang tuyệt kỹ nói cho Tô Chiến Thiên biết. Bà ta dụ ông ta tàn sát cả tộc Miêu Cương. Còn bà ta đến Miêu Cương chỉ để xác nhận cha mẹ ngươi đã chết chưa, bà ta đưa ngươi đi, nuôi ngươi bên cạnh, là để đề phòng bất trắc. Nếu cha mẹ ngươi chưa chết, bà ta có thể lấy ngươi làm con tin uy hiếp họ. Thân thể ta run lên dữ dội, không thể nào, không thể nào. Tô phu nhân xem ta như con ruột, thương ta suốt 18 năm. Trước khi chết, bà còn dặn ta mau chạy, bảo ta phải sống tiếp. Sao bà có thể là người như vậy? Nhưng lời quốc sư như từng cây kim đâm vào tim ta. Ta không muốn tin những điều này, nhưng lại không nhịn được mà nghi ngờ. Vì sao Tô phu nhân quanh năm ở trong nhà cao cửa rộng lại vừa hay xuất hiện ở Miêu Cương cách xa vạn dặm? Còn câu bà nói trước khi chết, năm xưa nhặt được con ở Miêu Cương, mẹ đã biết con không tầm thường. Từ đó có thể thấy, bà quả thật đã sớm biết thân phận của ta. Nhưng bà và cha nuôi thật sự đã giết sạch tộc ta sao? Ta không biết nên tin ai. Ngay khi lòng ta nảy sinh một tia dao động, giọng quốc sư đột nhiên dịu xuống. Tô Lạc Sương, ta biết ngươi rất khó chấp nhận, nhưng đây chính là sự thật. Vợ chồng Tô Chiến Thiên đã hại chết cha mẹ ruột ngươi, tàn sát tộc nhân của ngươi. Nay họ chết rồi, đó là tội đáng phải nhận. Ngươi cần gì vì họ mà đối địch với hoàng thượng? Bản lĩnh ngự thú của ngươi là truyền thừa chính thống của Miêu Cương, là báu vật cha ngươi để lại cho ngươi. Nhưng bây giờ ngươi căn bản chưa biết dùng. Ta ngẩng đầu nhìn ông ta nói không sai, tuy ta có thể chịu gọi chăm thú, nhưng đó chỉ là cách dùng thô sơ nhất, cha ta có thể điều khiển vạn vật, thông linh cùng chăm thú. Còn ta chỉ làm được đến mức này. Quốc sư nhìn ta, trong mắt đầy vẻ thưởng thức, Lạc Sương, lão phu tu hành mấy chục năm, thông thạo đủ loại kỳ môn dị thuật. Chỉ cần ngươi chịu bái ta làm thầy, lão phu sẽ dốc hết sở học truyền dạy, giúp ngươi phát huy bản lĩnh của cha ngươi, khôi phục vinh quang Miêu Cương. Không chỉ vậy, lão phu còn có thể giữ mạng cho ngươi. Ta nhìn ông ta, lạnh lùng hỏi, dựa vào đâu ta tin ông? Quốc sư điềm nhiên cười, ta biết ngươi còn nghi ngờ, nhưng ngươi căn bản không có lựa chọn. Ta khẽ nhíu mày, ông nói vậy là ý gì? Khóe miệng quốc sư cong lên, lão phu cho ngươi xem trước thế nào mới là ngự thú thuật thật sự. Dứt lời, ông ta đột ngột giơ tay lên, một luồng kim quang từ lòng bàn tay ông ta xông thẳng lên trời. Ngay sau đó, đám chim đen trên không đột nhiên đồng loạt kêu vang, như đang đáp lại lời gọi của ông ta. Chúng lượn vòng, xếp thành đủ loại trận hình. Theo sự thay đổi của thủ thế quốc sư, trên mặt đất, mấy con mãnh thú vốn phục tùng ta vậy mà cũng bắt đầu dao động, dường như muốn phủ phục dưới chân ông ta. Tim ta kinh hãi,
lão già này quả nhiên có chút bản lĩnh. Quốc sư thu tay lại, nhìn ta kiêu ngạo nói, ngự thú thuật của lão phu so với ngươi thì thế nào? Ta hít sâu một hơi, cúi đầu, ta tự thấy không bằng. Quốc sư hài lòng gật đầu, sở dĩ ngươi dám tự tiện xông vào hoàng cung, đơn độc báo thù, chẳng phải vì đám chim bay thú chạy sau lưng ngươi sao? Nhưng bản lĩnh của ta hơn ngươi. Nếu ngươi không nghe lời, ta có thể khiến lá bài tẩy của ngươi hóa thành hư không. Đến lúc đó, ngươi chỉ là một nữ nhân bình thường, không có bất kỳ ai giúp đỡ. Hoàng thượng muốn giết ngươi cũng dễ như trở bàn tay. Ta hơi cúi đầu, hạ giọng mềm xuống, vậy ông thấy ta nên làm thế nào? Thấy ta biết thời thế, quốc sư ung dung nói, ngươi là người thông minh, nên hiểu kẻ biết thời thế mới là tuấn kiệt. Chỉ cần ngươi chịu bái ta làm thầy, lão phu bảo đảm không chỉ giữ mạng cho ngươi, mà còn giúp ngươi trong 3 năm vượt qua lão phu. Khi đó, ngươi không chỉ có thể kế thừa y bát của ta, mà còn có thể phục hưng Miêu Cương, làm dạng dỡ môn hộ. Ta ngẩng đầu, vẻ mặt mừng rỡ nhìn ông ta, quốc sư, ngài thật sự bằng lòng dạy ta. Quốc sư gật đầu, đương nhiên. Ta do dự một chút, lại hỏi, vậy phía hoàng thượng thì sao? Hoàng thượng lập tức nói, xem mặt mũi quốc sư, trẫm sẵn lòng bỏ qua chuyện cũ, tha cho ngươi một mạng. Ta im lặng một lát, cuối cùng gật đầu, được. Ta đồng ý với ông. Quốc sư nghe vậy mừng rỡ khôn xiết. Ông ta bước nhanh đến trước mặt ta, giơ tay định vỗ vai ta, tốt. Đồ nhi, vi sư. Lời ông ta còn chưa nói hết, ta đã ra tay. Một luồng hàn quang lóe lên. Trong tay áo ta, con đao ngắn tẩm cổ độc đâm thẳng vào bụng ông ta. Nụ cười của quốc sư cứng đờ trên mặt. Ông ta cúi đầu nhìn con đao cắm trong bụng, rồi lại ngẩng đầu nhìn ta, ánh mắt đầy khó tin, ngươi. Ta nhìn ông ta, ăn từng chữ hỏi, nói. Ông giấu cha mẹ ruột ta ở đâu? Quốc sư run lên, ngươi nói gì? Ta nhìn chằm chằm ông ta, đừng giả vờ nữa. Từ khoảnh khắc ông xuất hiện ở Kim Loan Điện, ta đã cảm nhận được trên người ông có khí tức của cha mẹ ruột ta. Ta quả thật đã sớm cảm nhận được điều đó, nhưng đồng thời, ta cũng cảm nhận được bản lĩnh của quốc sư hơn ta. Ban nãy ta giả vờ quy thuận, chỉ là muốn tìm cơ hội cho ông ta một đòn chí mạng. Lúc này, sắc mặt quốc sư lập tức trắng bệch. Ánh mắt nhìn ta đầy kinh ngạc. Ta tiếp tục nói, năm ta 4 tuổi, mẹ giấu ta trong chung lớn. Lúc bà hạ cổ lên ta, trên người đã bị thương nặng. Đến giờ ta vẫn nhớ khí tức vết thương trên người bà. Nó giống hệt khí tức trên người ông. Ta vẫn luôn nghĩ, năm đó kẻ tàn sát Miêu Cương rốt cuộc là ai. Đến khi ông xuất hiện, ta mới hiểu. Là ông, chính ông đã giết cả tộc Miêu Cương của ta. Là ông bắt cha mẹ ta đi. Ông thèm muốn bản lĩnh của cha ta, muốn cướp bí pháp ngự thú của ông ấy. Ông giấu họ đi, tra tấn họ, ép họ giao ra bí pháp. 18 năm rồi, ông vẫn chưa lấy được thứ mình muốn, đúng không? Quốc sư ôm bụng, lảo đảo lùi lại. Ông ta nhìn ta, trong mắt đầy kinh hãi, ngươi. Sao ngươi biết? Ta cười lạnh, vì ông quá ngu. Nếu ông không nói Tô phu nhân là gì ta, có lẽ ta còn tin ông vài phần. Nhưng ông đã nói, chuyện mẹ ta có muội muội, ngay cả ta còn không biết, sao ông có thể biết được? Khả năng duy nhất là ông ép hỏi được từ cha mẹ ta. Sắc mặt quốc sư hoàn toàn thay đổi, ông ta đột ngột lùi lại, muốn bỏ chạy, nhưng một con lửa sau lưng ta lao lên, cắn chặt chân ông ta, kéo ông ta ngã xuống đất. Ta bước đến trước mặt ông ta, ngồi xổm xuống nhìn ông ta, quốc sư, ta hỏi lại lần nữa. Cha mẹ ta ở đâu? Ta nhìn ông ta chằm chằm, bỗng nhiên ông ta bật cười, tiếng cười chói tai đến điên cuồng. Hay cho một con nhóc. Lão phu đúng là xem thường ngươi rồi. Không sai, cha mẹ ngươi quả thật nằm trong tay lão phu. Nhưng ngươi tưởng tìm được họ là có thể cứu họ ra sao? Lão phu đã hạ cấm chế trên người họ. Chỉ có lão phu mới giải được, nếu ngươi giết lão phu, họ chỉ có thể chờ chết. Ta nhìn ông ta, không nói. Quốc sư tưởng ta sợ, liền cười càng ngông cuồng, sao hả? Sợ rồi chứ, biết điều thì mau thả lão phu. Quy xuống dập đầu nhận sai. Lão phu tâm trạng tốt, có lẽ còn tha cho ngươi một mạng. Ta vẫn không nói, ta chỉ giơ tay lên, nhẹ nhàng đặt lên đỉnh đầu ông ta, rồi ta nhắm mắt lại. Miêu Cương có một loại bí thuật có thể đoạt lấy ký ức của người khác, nhưng cần thiên phú cực mạnh và tu vi rất sâu. Ta chưa từng dùng qua, nhưng ta từng thấy trong bí tịch của cha. Khoảnh khắc này, ta muốn thử. Ta thử dùng phương pháp trong bí tịch để ý thức của mình tiến vào đầu quốc sư. Tìm kiếm từng mảnh một. Rất nhanh, ta nhìn thấy một nơi tối đen. Ta thấy 2 bóng người bị xích sắt khóa lại. Ta thấy gương mặt tiểu tụy của họ, thân thể gầy khô, thấy cha ta, thấy mẹ ta. Họ còn sống, họ còn sống, nước mắt ta trào ra. Ta rút tay lại, mở mắt ra, quốc sư nằm trên đất, miệng sủi bọt mép, khắp người co giật. Cưỡng ép đọc ký ức sẽ gây tổn thương không thể cứu vãn cho ông ta. Nhưng đó là điều ông ta đáng nhận. Ta đứng dậy, nhìn ra ngoài điện. Ta cảm nhận được cha mẹ mình. Họ ở ngay trong mật lao dưới lòng hoàng cung. Ta xoay người nhìn về phía hoàng thượng. Hắn đã sợ đến ngồi bệt trên lon ỷ, khắp người run rẩy. Liễu Quý phi co rúm sau lưng hắn, sắc mặt trắng bệch, văn võ bá quan quỳ đầy đất, không ai dám ngẩng đầu.
Ta để phần lớn chim thú canh giữ mọi người ở đây, rồi cất bước đi ra ngoài điện. Có vài chuyện ta phải tự mình hỏi cho rõ. Ta đi qua Kim Loan Điện, đi qua quảng trường, đi qua từng cánh cổng cung, cuối cùng đến thiên lao dưới đất. Nơi này đã bỏ hoang từ lâu, cỏ dại mọc tùm, mạng nhện giăng kín. Ta đứng giữa thiên lao, nhắm mắt lại, cẩn thận cảm nhận. Rồi ta mở mắt, nhìn xuống dưới chân. Chính là chỗ này. Ta giơ tay, mãnh hổ sau lưng lập tức tiến lên, dùng móng sắc đào lớp gạch xanh dưới đất. Đào hết lớp này đến lớp khác, cuối cùng để lộ một hang đen. Cửa hang mở ra, ta bước vào. Địa lao rất sâu, rất tối, rất ẩm ướt. Trong không khí tràn ngập mùi thối rữa. Ta men theo bậc thang đi xuống, đi rất lâu, rất lâu. Cuối cùng, ta nhìn thấy 2 cánh cửa sắt. Trên cửa sắt dán đầy bùa chú. Ta giơ tay xé đám bùa ấy, đẩy cửa sắt ra. Họ gầy đến chỉ còn da bọc xương, tóc đã bạc trắng, gương mặt đầy nếp nhăn, nhưng chỉ liếc mắt, ta đã nhận ra họ là cha mẹ ta. Mẹ ta nghe thấy động tĩnh, khó nhọc ngẩng đầu lên. Bà nhìn thấy ta thì giữ lại, rồi nước mắt trào ra. Bà nói, Sương Nhi. Giọng bà khàn đặc, yếu đến gần như không nghe thấy. Nhưng ta nghe rõ. Ta lao tới quỳ trước mặt bà, ôm bà khóc như mưa. Mẹ, là con đây. Mẹ ta run rẩy giơ tay, chạm lên mặt ta, nói, Sương Nhi của mẹ, con còn sống. Quả nhiên con vẫn còn sống. Cha ta cũng tỉnh lại, ông nhìn ta, nước mắt giàn nua tuôn rơi. Sương Nhi, con gái ngoan của cha, sao con tìm được đến đây? Ta ôm họ, khóc không thành tiếng. Qua rất lâu, ta mới bình tĩnh lại. Ta tháo xích sắt cho họ, đỡ họ rời khỏi địa lao. Khoảnh khắc bước ra khỏi lãnh cung, ánh mặt trời chói đến mức họ không mở nổi mắt. Họ đã quá lâu chưa thấy ánh mặt trời. 18 năm, trọn vẹn 18 năm. Họ bị giam trong mật lao tối tăm không thấy ngày trời, suốt 18 năm. Ta đỡ họ từng bước đi về Kim Loan Điện. Trong điện, hoàng thượng bị mấy con sư tử nhìn chằm chằm đến toàn thân mềm nhũn, mồ hôi đầm đìa. Nhưng khi thấy ta đỡ một đôi lão nhân gầy như quay củi đi vào, hắn trừng lớn mắt, đây là ta không để ý đến hắn, mà ngồi xổm xuống, nhìn quốc sư nằm trên đất. Ông ta vẫn còn sống, nhưng đau đến cả người co giật, miệng sùi bọt mép, đến cả sức kêu thảm cũng không còn. Ta nhìn ông ta, gằn từng chữ, quốc sư, ban nãy ông nói cha nuôi ta tàn sát Miêu Cương, nói mẹ nuôi ta vì yêu sinh hận, bán đứng cha mẹ ta. Bây giờ cha mẹ ta đang ở đây. Ông có dám nói lại trước mặt họ lần nữa không? Con ngươi quốc sư khó nhọc chuyển động, nhìn về phía cha mẹ ta, đồng tử bỗng co rút. Môi ông ta run rẩy dữ dội. Mẹ ta chậm rãi đi đến trước mặt quốc sư, giọng lạnh buốt, Viên Thanh Tử, 18 năm rồi. Ngươi giam cầm phu thê chúng ta 18 năm còn chưa đủ, đến giờ còn muốn lừa gạt con gái ta. Cha ta cũng cau mày, trầm giọng nói, bao năm qua, ngươi vẫn không lấy được thứ mình muốn. Ngươi có biết vì sao không? Quốc sư há miệng, nhưng không phát ra được tiếng nào. Cha ta nói tiếp, vì thứ ngươi tu luyện là tà thuật. Ngươi trộm học chút da lông của Miêu Cương, rồi tự cho mình là vô địch thiên hạ. Nhưng ngươi không biết, ngự thú thuật thật sự cần sự đồng cảm với vạn vật, chứ không phải cướp đoạt. Ngươi bắt ta 18 năm, tra tấn ta 18 năm, nhưng vĩnh viễn không lấy được truyền thừa thật sự của ta. Vì ngươi không xứng. Trong hốc mắt quốc sư chảy ra 2 hàng huyết lệ, không biết vì đau hay vì hối hận. Mẹ ta không nhìn ông ta nữa, mà nhìn ta, khẽ nói, Sương Nhi, mẹ nuôi con đúng là dì của con, cũng là muội muội ruột của mẹ. Năm đó bà ấy quả thật từng thích cha con. Ta lặng ngây, không nói gì. Mẹ ta nói tiếp, nhưng bà ấy chưa từng hại chúng ta. Bà ấy rời khỏi Miêu Cương là vì không muốn khiến mẹ khó xử. Bà ấy gả cho cha nuôi con là vì thật lòng yêu ông ấy. Bà ấy đến Miêu Cương là vì cảm nhận được mẹ gặp nguy hiểm, nên cố ý chạy tới cứu mẹ. Nhưng bà ấy đến muộn. Lúc bà ấy tới nơi, Miêu Cương đã bị Viên Thanh Tử tàn sát. Bà ấy tưởng chúng ta đều đã chết, chỉ tìm thấy con. Bà ấy đưa con đi, là muốn thay chúng ta chăm sóc con. Sương Nhi, bà ấy không nợ chúng ta, là chúng ta nợ bà ấy. Ta nghe lời mẹ, nước mắt lại trào ra. Quả nhiên là vậy, Tô phu nhân quả nhiên không phải kẻ thù của ta, bà là dì ruột của ta, bà thật lòng đối tốt với ta. Mẹ nhìn ta, khẽ nói, Sương Nhi, cha nuôi con quả thật từng có một đoạn giao tình với cha con. Nhưng đoạn giao tình ấy cũng là thật lòng. Họ vừa gặp đã như tri kỷ, kết nghĩa huynh đệ. Miếng ngọc bội ấy đích thực là cha con tự tay tặng ông ấy. Ông ấy tốt với con đều xuất phát từ thật lòng, không hề mưu cầu hồi báo. Ta nhắm mắt lại, nặng nề gật đầu, con biết, mẹ. Con biết cha mẹ nuôi đều là người tốt. Con vẫn luôn biết tình thương của họ dành cho con là thật. Mẹ ta cười, bà ông ta, khẽ nói, đứa trẻ ngoan. Dì của con đã dạy con rất tốt. Ta buông mẹ ra, xoay người nhìn về phía hoàng thượng, đối diện với ánh mắt ta, hoàng thượng run bắn lên, cả người trượt khỏi lon ỉ. Đường đường là vua một nước, lúc này lại như kẻ mất hết uy phong. Ta bước đến trước mặt hắn, cúi đầu nhìn hắn, hoàng thượng, ngươi còn nhớ không? Ngươi từng thề với trời,
sẽ đối xử thật tốt với tỷ tỷ ta, sẽ bảo vệ Tô gia cả đời không phụ. Nhưng người đã nuốt lời, người nói xem, người có nên trả giá không? Nghe vậy, thân thể hoàng thượng run lên dữ dội. Ngươi muốn làm gì? Trẫm là hoàng thượng. Ta ngồi xổm xuống nhìn hắn, hoàng thượng, người yên tâm, ta sẽ không để người chết quá dễ dàng. Ta sẽ để người từng chút một nếm thử nỗi khổ mà tỷ tỷ ta từng chịu. Ta đứng dậy, vất tay, mấy con mãnh hổ lập tức tiến lên, căn xé kéo hắn xuống. Tiếng kêu thảm của hoàng thượng vang vọng tận trời. Liễu Quý phi hét lên, muốn bỏ chạy, nhưng bị một cái tát đánh ngã xuống đất. Ta nhìn lạnh lùng nói, khi ngươi ép tỷ tỷ ta nhảy trên than lửa, có từng nghĩ đến ngày hôm nay không? Mặt Liễu Quý phi đầy nước mắt, liều mạng lắc đầu, không. Không phải ta, là hoàng thượng bảo ta làm vậy. Ta gật đầu, ta biết. Nhưng ngươi cũng như hắn, đều phải trả giá. Dứt lời, lại một con mãnh hổ tiến lên, kéo xuống. Một canh giờ sau, ta cùng cha mẹ mỗi người xách một cái đầu, chậm rãi đi tới. Đầu quốc sư, đầu hoàng thượng, đầu Liễu Quý phi, ta quỳ trước mộ, đặt 3 cái đầu người ngay ngắn thành hàng, trước mộ cha mẹ nuôi và tỷ tỷ. Cha mẹ ruột đứng sau lưng ta, không nói gì. Dì, rượu, tỷ tỷ, đầu tên cầu hoàng đế đó, con mang về cho mọi người rồi. Mẹ ta cũng quỳ trước mộ dì, nghẹn ngào nói, muội, cảm ơn muội đã chăm sóc Lạc Sương bao năm qua. Nếu có kiếp sau, ta nguyện làm trâu làm ngựa để báo đáp muội. Cha ta cũng quỳ trước mộ cha nuôi, Tô huynh, năm xưa ngươi và ta lần đầu gặp, cùng uống rượu vui say, kết làm huynh đệ. Ngươi tặng ta chiến giáp, ta tặng ngươi ngọc bội. Đó là tình nghĩa thật lòng. Ta, Lạc Vân Tiêu, đời này không quên đại ân đại đức của ngươi với chúng ta. 3 người chúng ta nói rất lâu trước mộ, rất lâu sau mới rời đi. Đi được rất xa, ta lại quay đầu nhìn một lần. Dưới ánh hoàng hôn, 3 ngôi mộ lặng lẽ đứng đó. Những cái đầu trước mộ đã bị chó hoang tha đi. Chỉ còn 3 tấm bia mộ lấp lánh trong nắng chiều. Ta thu hồi ánh mắt, nhìn về phía trước là hướng Thượng Kim. Nơi đó còn một trận chiến khó khăn phải đánh. Dù sao hoàng thượng đã chết, triều đình loạn rồi, bá tánh cũng hoang mang. Ta phải quay về thu dọn mớ hỗn độn này. Không vì gì khác, chỉ vì Giang Sơn mà cha nuôi ta cả đời bảo vệ, không thể để nó cứ thế bị hủy hoại, đó là thứ ông đã liều mạng để gìn giữ. Ta phải thay ông bảo vệ nó.